this season. Hello mọi người, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình quyết định nói về vấn đề này. Đó chính là giá bán của bệ tên lửa 8 năng lượng so với bệ pháo 8 năng lượng. Video hôm qua mình có đăng video mình cày chay và mua bệ tên lửa 8 với giá 3.100 ơ coin. Và tất nhiên rồi, đã có rất nhiều bình luận cho rằng không đáng tiền. Không đáng tiền ở đây ý là quá là đắt. Và thú thật với mọi người thì bản thân mình cũng cảm thấy là nó đắt, thực sự là như vậy. Nên hôm nay mình quyết định làm video này để cùng mọi người tìm hiểu xem rằng là lý do tại vì sao mà bệ tên lửa nó lại bán giá đắt như vậy. Thật ra là mình nói phết đấy các bạn ạ. Video này mình làm chủ yếu mình muốn bóc phốt cái bệ tên lửa thôi. Mình muốn nhà làm game giảm giá cái bệ tên lửa này thôi. Tất nhiên là cái điều đó mình cũng không hy vọng nó thành công đâu. Nhưng mình muốn nói là nó đắt. Và mình hy vọng là Make Arena hãy xem lại, nhìn nhận lại, hãy giảm giá bệ tên lửa nha các bạn nha. Thật ra mình biết là Make Arena người ta có xem video của mình ấy, xem thường xuyên là nó khác. Tại vì người ta cũng muốn kiểm soát nội dung mà. Rồi, thì một lần nữa, tôi PC Gaming đấy, hy vọng là bên nhà làm game hãy xem xét lại cái giá bán của cái bệ tên lửa 8 này nhá. Chứ thực sự 3.000 ơ coin thì cảm thấy rất là đắt. Và sau đây chính là những cái lý do mà tôi sẽ nói ra. Chắc chắn video này thì tôi sẽ để ở phụ đề tiếng Anh, nhưng mà nó chỉ dịch cái mức độ là tự động thôi, nên là các bạn cũng thông cảm cho tôi nhé. Thì video này thì tôi sẽ nói ra là những cái lý do tại sao mà cái bệ tên lửa giá như vậy là không hợp lý và không ok nhé. Ok, mời các bạn hãy cùng lắng nghe những cái lý do lý trấu của mình nha. Nếu như mà bạn là một người chơi Make Arena được một khoảng thời gian lâu, tầm gọi là một năm đi, thì các bạn sẽ thừa biết là cái việc mà so sánh giữa bệ tên lửa và bệ pháo ấy là cái điều không cần thiết. Đấy, nó không cần thiết và nó nhìn nhận ra được trước mắt rồi. Cái điều đó là không cần thiết phải so sánh luôn ý. Ai mà chơi qua hai cái loại vũ khí này là rõ một luôn, là cái điều đó không cần phải nói. Tuy nhiên thì ở đây thì mình vẫn cứ gọi là đưa ra những cái luận điểm đấy, văn nghị luận mà các bạn phải có luận điểm thì nó mới thuyết phục người nghe được. Chúng ta sẽ phải nói về thông số của chúng. Đầu tiên là về điểm sức mạnh. Điểm sức mạnh của bệ pháo là 174. Điểm sức mạnh của bệ tên lửa là 153. Chúng ta có thể thấy là điểm sức mạnh của bệ pháo hơn bệ tên lửa rồi. Thế có bạn nào thắc mắc điểm sức mạnh nó là cái gì không? Thực sự hình như là chả bao giờ mà mình nói về cái điểm sức mạnh này trong game cả. Tại vì đối với mình ấy, là cái trải nghiệm của người chơi khi vào trận đấu cầm cái loại vũ khí đó nó hiệu quả như nào thì đó mới là cái điểm sức mạnh. Còn đôi khi cái thứ gọi là thông số mà nhà làm game cung cấp ấy, nó chưa chắc đã nói lên được điều gì cả. Thì điểm sức mạnh chính là thước đo sức mạnh của robot hoặc vũ khí dựa trên các thông số khác nhau, chẳng hạn như chỉ số, kỹ năng, đặc tính, vân vân và mây mây. Rồi thì đầu tiên là chúng ta có cái bệ pháo là hơn điểm sức mạnh so với bệ tên lửa rồi. Ok, bệ pháo 10. Tiếp đến chúng ta có sát thương mỗi băng đạn và sát thương mỗi lần bắn. Đối với bệ pháo thì chúng ta có sát thương này theo thứ tự lần lượt là 37.000 và 6.000. Có nghĩa là sát thương mỗi băng đạn là tầm 37.000 và sát thương mỗi lần bắn là tầm 6.000. Thế còn bệ tên lửa thì sao? Bệ tên lửa thì chúng ta sẽ có thông số tương tự, đó là 47.000 và 7.000. Cụ thể là sát thương mỗi băng đạn của bệ tên lửa là 47.000. Còn sát thương mỗi lần bắn của bệ tên lửa, mỗi lần bắn ấy, là 7.000, 7.800. Rồi, thế về cái kèo sát thương này thì nghe có vẻ là cái bệ pháo nó bị lép vế nhỉ. Ok, 1-0 cho một đều cho hai cái đi. Ok, một đều nha. Rồi, còn những cái thông số khác về tốc độ bắn này, hay là băng đạn này, thời gian nạp đạn này thì mình sẽ gọi là cho qua. Tại vì cá nhân mình cảm thấy là hài lòng
Đấy, nó không có gì đáng nói ở cái điều đó cả. Tiếp theo là về cái tầm bắn. Cái tầm bắn của cái bệ pháo là tầm 60 đến 120. Đấy, còn của bệ tên lửa là từ 150. Nói chung là cân bằng hết từ 150. Có nghĩa là cái bệ pháo thì bắn trong tầm từ 0 đến 60 là ok nhất. Đấy, còn càng bắn xa, bắn với thì nó lại càng không hiệu quả, nó kiểu nó bị bay, nó bị lệch ấy. Đó, thì đây là cái gọi là cái điểm trừ đi, cái điểm trừ của bệ pháo đi. Còn bệ tên lửa thì nó gọi là bắn đều trong tầm 150m, là tất cả đều trong tầm ý là các bạn bắn nó sẽ đều và rất là ok. Đấy, thì đến đây thì gọi là xét về cái phương diện mặt thông số đi thì là 21 cho bệ tên lửa. Ok chưa ạ? Nhưng trên thực tế các bạn bắn cái bệ tên lửa ở khoảng cách xa nó có dễ trúng hay không? Đó là cái vấn đề. Bệ pháo thì là bắn xa nó bị bay, nó bị lượn, ok. Nhưng mà bệ pháo bắn xa tỷ lệ nó đập, nó nổ nó còn dễ hơn. Đấy là mình phải nói thật là như vậy. Thế còn bệ tên lửa bắn xa, thì bắn xa thì nó gọi là ổn định đó. Nhưng mà bắn tầm xa thì bệ tên lửa nó có dễ trúng hay không? Hoàn toàn là không các bạn ạ. Đó, nên là thực tế nhá, thực tế với góc nhìn đánh giá của một người chơi ấy, thì mình thấy là về cái thông số này thì bệ pháo hơn. Đấy, nên là mình sẽ cho tỷ số là 2-1 cho bệ pháo nha. Không phải là 2-1 cho bệ tên lửa nữa mà là 2-1 cho bệ pháo. Ok chưa ạ? Rồi, tiếp đến là về cái bán kính sát thương. Đấy, còn lại chỉ có cái bán kính sát thương thôi, còn đâu nó không so sánh được. Bán kính sát thương của bệ tên lửa là có 4.5 thôi. Trong khi đó là bán kính sát thương của cái bệ pháo khi ở mức tối đa là 9.3. Đây là mình đang so sánh ở cái mức độ sao tối đa cho nó gọi là dễ đọc luôn, chứ không so sánh những cái mức sao dưới làm gì. Tại vì cái tỷ lệ nó cũng vẫn kiểu ý mà. Đó, thì là cái bán kính sát thương của bệ pháo là lớn hơn rồi, chắc chắn lớn hơn rồi. Một cái 9 chấm, một cái 4 chấm là ăn đứt rồi. Có nghĩa là chúng ta có thể kết luận là về cái thông số thì về cái thông số bệ pháo nó bị lép vế hơn một chút xíu. Nhưng mà trên thực tế khi mà hiệu quả trận đấu thì bệ pháo hơn rất là nhiều. Bắn tầm xa có thể bị bay đấy, nhưng mà cái tỷ lệ nó đập vào địa hình, nổ sát thương gây lớn là ok hơn. Bệ tên lửa bắn tầm xa rất dễ hụt. Đấy là mình nói thật. Nên bệ pháo bán với giá 800k tiến dụng, còn bệ tên lửa bán với 3.100 coin là không công bằng. Ở đây thật ra thì mình muốn khẳng định là nếu như Make Arena có xem được video này thì các bạn phải nghĩ theo cái chiều hướng là gì? Bệ pháo chừng ý tiền thì nên lấy cái gốc đó so sánh với bệ tên lửa, chứ đừng có nghĩ là bệ tên lửa bán gần này thì bệ pháo phải bán đắt hơn. Các bạn không được suy nghĩ như vậy. Nếu mà các bạn suy nghĩ như vậy mà các bạn tăng giá tiền bệ pháo lên thì chắc chắn là tôi không đồng ý với cái điều đó rồi. Các bạn phải suy nghĩ rằng là bệ pháo nó khỏe như vậy, nhiều người chơi như vậy, yêu thích như vậy, bán với tín dụng, thì các bạn hãy cố gắng, một là giảm giá cái bệ tên lửa, hai là các bạn có thể là đổi cái tiền mua bệ tên lửa sang cái tiền tín dụng. Thì như vậy theo cá nhân tôi sẽ là hợp lý hơn. Tại sao tôi lại nói là với cái mức giá này không hề xứng đáng với cái loại quý này? Bởi vì 3.000 coin là cái thứ mà hiện tại để kiếm được nó sẽ khá là khó khăn, không hề dễ dàng một chút nào cả. Nên với cái mức giá này, với cái loại tiền mà hiếm như thế này, thực sự là không xứng đáng. Và nếu các bạn có thể giảm cái mức giá này xuống thì nó sẽ hợp lý hơn. Hoặc là các bạn nên có nhiều sự kiện cho những người chơi free to play để họ có thể sở hữu thêm những cái lượng coin, thì tôi nghĩ mức giá này sẽ không quá là vô lý nữa. Còn ở thời điểm hiện tại, với cái độ khó khăn khi mà kiếm coin thì tôi thấy rằng mức giá này hoàn toàn là không phù hợp cho cái loại vũ khí này. Chắc hẳn các bạn sẽ đưa ra lời khuyên là hãy tham gia giải đấu để có thể nhận thêm nhiều coin, đúng không? Nhưng một điều sự thật hiển nhiên đang diễn ra đó chính là giải đấu hiện tại không còn công bằng nữa. Nên việc cạnh tranh để nhận những đồng coin thực sự là rất khó khăn. Bởi vậy người chơi chỉ có thể chờ vào những sự kiện trong game để có thể nhận coin mà thôi. Thì đó là về cái quan điểm của mình về bệ pháo và bệ tên lửa. Thông số thì mình đọc rồi. Trên cơ bản, về mặt thông số thì bệ tên lửa nó nhỉnh hơn. Đấy, về cơ bản thì về mặt thông số thì bệ tên lửa nó nhỉnh hơn, còn bệ pháo thì nó nhỉnh hơn về cái bán kính nổ thôi. Tuy nhiên
Chính cái điều này đã khiến cho bệ pháo nó nguy hiểm hơn rất là nhiều. Các bạn cũng biết rồi, bắn ở bên mạn sườn này, cả bắn ở phía sau lưng thì lượng sát thương tăng lên rất là kinh khủng. Đấy, bắn dưới chân thì cũng vậy, nó nổ dưới chân thì cũng vậy, nói chung là bắn rất là kinh khủng. Bởi vậy bệ pháo tuy rằng về mặt thông số nó kém hơn, nhưng mà trên thực tế hiệu quả trận đấu là ok hơn rất là nhiều. Chưa kể hơn hết, bệ pháo là vũ khí huyền thoại bán bằng tín dụng, bệ tên lửa là vũ khí tím bán bằng Acoin và giá 3.000. Thực sự là cái điều này nó cảm thấy cái sự không hài lòng cho người chơi khi mà phải bỏ chừng ấy tiền ra để mua cái bệ tên lửa như vậy, là không hài lòng. Được rồi, thì đó là cái điều mà mình cảm thấy là không ok về cái giá. Mình đã nói lên rồi, so sánh giữa hai cái rồi. Thế vậy bệ tên lửa có cần thiết hay không? Bệ tên lửa có cần thiết ở cái mức khung lực chiến mà khi mà các bạn mới chơi mà mở khóa được nói là có cần thiết. Bệ tên lửa có cần thiết. Bệ tên lửa và bệ pháo là hai thứ mình cảm thấy rất là cần thiết cho những bạn cày chay khi mà mới mở khóa được cái thứ hạng này. Thì hai món đồ này là rất cần thiết đấy, thực sự là rất cần thiết. Bây giờ thử hỏi xem, bây giờ mà chọn cái loại vũ khí 8 năng lượng mà khỏe ấy, thì mình nói thật là không có. Hầu hết những cái loại mới ra, kể cả đồ tím các thứ cận chiến thì hiện tại các bạn vẫn chưa mua được. Và quanh đi quẩn lại thì mình thấy có bệ tên lửa là ok nhất thôi, bệ tên lửa cả bệ pháo là ok nhất thôi. Còn bạn nào mà chơi gọi là cối lựu đạn ấy, các bạn chơi được ấy thì ok, mình không có gì để nói. Nhưng mà nói thật với các bạn là mình vẫn không hài lòng về cối lựu đạn, nên là mình không mua. Thực sự là sát thương nó lớn nhưng mà mình vẫn không hài lòng. Kể cả giá bán thì nó cũng là 3.100 nhưng mà mình thấy không hài lòng. Nên mình không hài lòng. Nếu mà kiểu mình làm nội dung content các thứ thì mình có thể mình mua, nhưng cày chay thì mình sẽ không mua. Đấy là mình nói thật và nói thẳng luôn, cày chay thì mình không mua. Bệ tên lửa nó không bán kính nổ không rộng, nên là hầu hết những cái phát bắn của nó là bắn trực diện, mà gặp những con tanh ấy thì nó thật là ngán, thực sự ngán luôn. Còn bệ pháo thì gặp những con tanh mà bắn được những cái vị trí đẹp ấy thì đôi khi nổ sát thương rất là cao và rất là ok. Nên là mình cảm thấy là với cái giá bán của bệ tên lửa như vậy là không có được. Giá bán như vậy là không có được. Thực ra thì mình cũng chia sẻ một chút là cái cối lựu đạn mà ở cái khung cày chay của mình hiện tại ấy, nó khỏe. Đấy, thực sự là nó khỏe và khó chịu. Đấy là mình cũng phải chia sẻ thật là như vậy. Nhưng mà cái kiểu bắn của nó thì nó không được hiệu quả với nhiều con robot và với nhiều địa hình. Đấy, đó là cái điểm trừ mình thấy khó chịu. Còn về cơ bản mà cái ý mà chơi được trực diện ấy thì khỏe. Đấy, bắn được tầm gần ấy thì khỏe. Sát thương rất là lớn, rất là khó chịu. Được rồi, thì video ngày hôm nay mình muốn gọi là bóc phốt cái bệ tên lửa. Và một cái loại vũ khí mà mình không chê là nó yếu và nó rất là cần thiết, nhưng mà giá bán như vậy mình không hài lòng. Và rất nhiều khán giả trên kênh mình cũng không hài lòng với cái giá bán này của bệ tên lửa. Bệ pháo thì ok, bệ pháo rất là ok luôn, rất là ok, rất là tuyệt vời. Nhưng bệ tên lửa như này là chưa có được. Thực sự là chưa có được, chưa có thỏa đáng, chưa có xứng đáng với cái giá trị của nó đem lại cho trận đấu. Thì mình hy vọng là, thật ra thì mình nói thật. Rồi, ok, cứ phải là quyết đoán lên xem nào. Mình hy vọng là Make Arena cần xem xét lại cái giá trị của bệ tên lửa. Với phương diện là một người cày chay thì tôi rất là nghiêm túc trong cái yêu cầu này của mình. Thực sự là tôi thấy là cái giá bán ý của bệ tên lửa là không hợp lý một chút nào. Thực sự là như vậy. Tôi hy vọng là bên nhà làm game sẽ có sự cân nhắc để khiến cái loại vũ khí này xứng đáng với cái giá trị của nó hơn và tiếp cận được thêm nhiều người chơi. Đấy, đây là cái loại vũ khí tốt, tôi khẳng định là như vậy. Tuy nhiên, với mức giá bán hiện tại thì chưa thỏa đáng và sẽ gây khó khăn cho những người chơi phía sau. Rồi, còn mọi người thấy thế nào? Những gì mà mình nói về bệ tên lửa có đúng hay không? Hay là các bạn nghĩ là mình đã quá lời với cái loại vũ khí này? Phải chăng là nó xứng đáng với mức giá này? Hay là mình đang gọi là có cái sự đánh giá không đúng? Thì mọi người cứ hãy bình luận bên dưới. Hay là các bạn nghĩ là mình nói đúng rồi. Đấy, những gì mà mình đánh giá, mình chê bai về bệ tên lửa, mình công nhận về bệ tên lửa là đúng thì các bạn cũng nên bình luận bên dưới để cho mình biết nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong những video bóc phốt lần sau nha.